Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Tech TVN. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về iPhone 12, thiết kế và các tính năng của nó cho tới thời điểm hiện tại. Các bạn nhớ chú ý xem hết nhé. Như các bạn đã biết, vào tháng 9 hàng năm thì Apple sẽ cho ra mắt các đời iPhone mới. Và năm nay thì có lẽ cũng không ngoại lệ. Đến hẹn lại lên sự kiện giới thiệu iPhone mới, iPhone 12 sẽ được giới thiệu online vào tháng 9 năm nay. Mình nghĩ sẽ là online thôi, vì với tình hình Covid-19 hiện tại thì các sự kiện lớn và nhỏ từ giờ cho đến cuối năm đều sẽ được tổ chức online. Còn lịch order đặt hàng iPhone mới có thể sẽ bị trễ so với thường lệ và sẽ vào nửa cuối của quý 4 năm 2020. Cho tới thời điểm hiện tại, các nguyên mẫu về iPhone 12 đều đã được lộ diện khá rõ. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đi vào bàn luận một số tính năng và thiết kế về mẫu iPhone mới này để xem có nên mua mới hay là nâng cấp không nhé. Trước tiên, iPhone 12 có lẽ sẽ có 4 phiên bản: iPhone 12, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Max và iPhone 12 Pro Max. Phiên bản iPhone Pro và iPhone Max thì kích cỡ sẽ tương tự nhau, đều là 6,1 inch. iPhone 12 sẽ là 5.4 inch và cuối cùng iPhone 12 Pro Max sẽ là kích thước lớn nhất 6.7 inch. Các kích thước này thì khá là tương đồng và chỉ chênh lệch chút xíu với các phiên bản của iPhone 11. iPhone 11 Pro thì 5.8 inch, iPhone 11 thì 6.1 inch và iPhone 11 Pro Max thì 6.5 inch. Tiếp theo, để nói về các nâng cấp của phần cứng của iPhone 12 thì chắc chắn rồi sẽ được trang bị chip Bionic 14, nhanh và mạnh hơn Bionic 13 khoảng 30 cho đến 50%. Tuy nhiên thì tốc độ và hiệu năng có lẽ là sẽ không quá nổi trội so với cả iPhone 11 được trang bị chip Bionic 13, hoặc thậm chí là iPhone XS được trang bị chip Bionic 12 ở các tác vụ thông thường. Và mình có thể chắc chắn với các bạn một điều là cái sự khác biệt đó là hầu như mình không nhận ra được đâu, vì con chip Bionic 12 và 13 vẫn là đang rất mạnh ở thời điểm hiện tại rồi. Sự khác biệt nó chỉ chênh nhau tích tắc so sánh về tốc độ, còn về độ mượt, độ giật nát là hầu như là không có đâu, đều ngon như nhau. Nhân tiện lúc nãy nói về camera của iPhone 12 thì mình quay trở lại một chút nhé. iPhone 12 sẽ có thêm cảm biến LiDAR giống như ở iPad Pro 2020 để đo khoảng cách. Theo mình thì cái này hiện tại thực sự là không cần thiết. Trong một số các phép thử của một số các trang nổi tiếng trên mạng, sử dụng iPad Pro 2020 thì không được chính xác lắm đâu. Mà thường thì camera trên iPad, thậm chí iPad Pro thì cũng ít ai dùng đến. Với mình thì mình chả dùng bao giờ cả. Tiếp theo, có một điểm mới của camera iPhone 12 đó là về chế độ quay 4K 120 và 240 khung hình trên giây. Thì cái này sẽ chỉ áp dụng cho chế độ slow motion, vì nếu áp dụng cho các video quay bình thường, quay normal thì chắc chắn là sẽ chóng mặt lắm đấy. Và mình nghĩ thì với công nghệ hiện tại của camera và với các trải nghiệm người dùng thì mình nghĩ Apple sẽ không áp dụng chế độ quay này cho các video bình thường. Và tiếp theo có một tính năng được cải thiện hơn rất nhiều, đó chính là về Face ID. Face ID sẽ có một cái góc rộng hơn, multi-angle. Theo một thông tin khá là chính xác, ngay kể cả khi bạn đặt máy lên bàn thì iPhone vẫn có thể mở khóa unlock cho bạn. Tất nhiên là iPhone 12 bạn nhé. Nói về thiết kế của iPhone 12 thì phải nói là tuyệt vời. iPhone 12 có một thiết kế phẳng
như các bạn thấy ở trên hình. Thiết kế này làm cho mình có cảm giác như là mình đang cầm con iPhone 4, chiếc iPhone điện thoại hot nhất năm 2010, thời kỳ đỉnh cao của John Ivey. Tuy nhiên iPhone 4 thì hơi nặng và bé quá nhỉ. Vậy nên có lẽ chúng ta nên so sánh thiết kế giống với thiết kế của iPhone 5 hơn. Mình vẫn còn để lại con iPhone 5 ở nhà và thỉnh thoảng cầm iPhone 5 thì cảm giác nó rất sướng. Tiếp theo là về chế độ làm tươi màn hình 120Hz trên iPhone 12. Những ai dùng Samsung S20 Ultra thì sẽ nhận thấy một điều, đó là 120Hz sẽ là một cơn ác mộng đối với pin. Nói thế nào nhỉ? Pin tụt nhanh như tụt quần. Với thời điểm hiện tại về công nghệ pin, mình chắc chắn một điều là sẽ chả có mấy ai bật chế độ 120Hz, trừ khi là họ muốn trải nghiệm thôi. Thời lượng tiêu thụ pin sẽ lớn hơn khá nhiều so với 60Hz hoặc là 90Hz. Có lẽ chúng ta sẽ phải chờ thêm một vài đời iPhone nữa để có các cái cục pin trâu hơn để được trải nghiệm chế độ 120Hz mà không cần phải lăn tăn gì cả. Cái bất ngờ nhất đây đó chính là iPhone 12 không bao gồm củ sạc và tai nghe EarPod, bán bia mà không kèm lạc và bạch đa. Dây sạc vẫn là cổng Lightning chứ không phải là Type-C các bạn nhé. Chắc chắn là xu hướng này thì hãng nào đấy cũng sẽ áp dụng cho các mẫu điện thoại của họ trong tương lai. Rất nhiều các bạn sẽ cảm thấy hơi tiếc khi không được sở hữu các cục sạc được đóng mác quả táo cắn dở, cũng hơi hụt hẫng. Theo mình thì việc không kèm cục sạc cho iPhone sẽ mở ra một thời kỳ mới cho loại sạc không dây. Không có cổng Lightning, không có cổng USB Type-C, chỉ có sạc không dây. Việc này cũng có lý vì thiết kế của Apple luôn là tối giản các linh kiện. Cái gì thừa thì bỏ qua luôn và cắt đi luôn, để có nhiều không gian hơn nữa cho các thứ được chú trọng hơn như là camera, pin và các công nghệ bảo mật. Tiếp theo nhé, 5G. Việt Nam là chắc chắn sẽ có mạng 5G sớm thôi. Tuy nhiên để dùng được cho iPhone 12 thì chắc chắn là sẽ phải mất một khoảng thời gian chậm hơn so với các nước khác, một vài tháng. Giống như các tính năng hỗ trợ khác như là eSIM cho iPhone và cho Apple Watch. Tuy nhiên cũng có thể là sớm hơn thì sao? Chúng ta chờ xem nhé. Có một cái bất ngờ nho nhỏ đây. Tuy nhiên nếu như dự đoán sau đây là đúng thì cái bất ngờ nho nhỏ này sẽ là một cái rất là lớn và là một cái rất được anh em mong chờ. Đó là gì? Đó là có thêm một nút nữa ở góc dưới bên trái của iPhone 12 Pro, ở giữa bên trái của Pro Max. Theo mình thì có thể đây là cảm biến vân tay ID hoặc có thể là một cổng kết nối không dây nào đó. Dựa vào kích thước của nó trên hình ảnh, các bạn có thể dự đoán được nó là cái gì không? Cho mình biết với nhé. Cuối cùng là về giá, có lẽ sẽ cao hơn iPhone 11 lúc ra mắt vì chip 5G đắt hơn và cục pin được trang bị cho iPhone 12 là lớn hơn. Có lẽ là mỗi phiên bản sẽ đắt hơn 50 đô so với các phiên bản của iPhone 11. Để tổng kết lại thì bạn nào là fan của thiết kế iPhone 4, iPhone 5 thì muốn nâng cấp lên iPhone 12 thì sẽ là một sự lựa chọn hợp lý. Cá nhân mình thì mình không thích các thiết kế từ iPhone 6 cho đến iPhone 11. Cảm giác cầm nó không được sướng, không được thoải mái như các thiết kế vuông và phẳng. Vậy nếu các bạn đang dùng đời iPhone thấp hơn hoặc là Android mà muốn nâng cấp lên iPhone 12, liệu sẽ bỏ ra một khoản tiền lớn như vậy chứ? Cho mình biết ở dưới comment nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ like, subscribe và bật thông báo để xem được các thông tin được cập nhật mới nhất về iPhone 12 cũng như các công nghệ mới nhất nhé.